tôi đi làm nhé. Điên sao? Chúng ta lái xe bình thường, xe máy bên trái chạy qua. Mọi người nói xem như vậy thật sự rất tuyệt sao? Đẹp trai không quá 3 giây, trực tiếp va chạm với xe lớn bên phải. Ôi chao, thắp sáng lên. Được rồi, anh đứng đi. Tôi đoán anh ta sẽ không bao giờ đi nhanh hơn nữa trong đời. Xe đi rồi, còn ở đó làm gì? Mau xuống xe cứu người đi. Chú ý xem xe tải bên phải đến chuyển hướng chuẩn bị chuyển làn. Giới hạn tốc độ camera ra phía trước giới hạn tốc độ 80. Chào anh, hôm nay chủ xe chúng ta đi ra ngoài không xem lịch bằng phải không? Cũng đủ xui xẻo rồi. Nhìn xe phía trước bên phải liên tục chuyển làn. Ngay giữa đường, tôi sẽ đánh anh. Xe bên phải liên tục bấm còi, rõ ràng là không thể dừng lại. Con ngoan, đó là lý do tại sao bạn nên tránh xa những chiếc xe tải lớn. Chúng ta lái xe bình thường, chú ý chiếc xúc bên trái. Một chân phanh, bắt đầu chuyển làn, thậm chí không bật tín hiệu rẽ. Chủ xe của chúng tôi chắc chắn sẽ không để anh ta. Một chân ga đã đẩy anh ta ra ngoài. Tôi tưởng tượng tình huống này, đổi thành ai cũng sẽ không để cho hắn đi. Không ngờ hắn trực tiếp lên đầu. Nhìn kia, anh ta đi lên từ bên phải, tiếp tục lái xe qua đường. Muốn khác, chủ xe của chúng tôi cũng không tranh chấp với anh ta, trực tiếp tăng tốc tránh hắn. Kết quả hắn vẫn không chịu tha, luôn đuổi theo chúng tôi. Đừng sợ chạy tới đâm. Ôi chao, cái kết này cũng vô cùng thoải mái. Chúng ta lái xe bình thường, chú ý bên trái, trong một chiếc xe và bắt đầu vượt. Hoạt động này của bạn cũng không còn ai nữa. Chờ sửa xe cho người ta đi. Vâng, vậy chúng ta lái xe bình thường. Bên trái đột nhiên lóe lên một chiếc xe, bởi vì tốc độ quá nhanh, kết quả là mất kiểm soát. Đường cong ngươi còn lái nhanh như vậy, đây không phải là bạn tự gây rắc rối cho mình sao? Chúng ta lái xe bình thường, bên phải đột nhiên xuất hiện một chiếc xe chạy bằng pin, bắt đầu thay đổi làn đường. Chủ xe không thể phản ứng được. Bạn không lấy đâu, cuộc sống đùa à? Tôi đoán anh ấy sẽ không bao giờ đi xe như vậy nữa. Nhập vào đường chính từ đường phụ, xe này sẽ tương đối lớn. Một số người thông minh bắt đầu không tuân theo quy tắc. Nhìn chiếc xe màu đỏ bên phải, chúng tôi xếp hàng bình thường. Hắn nhất định phải ở đây ép buộc khẩn cấp. Chủ xe chắc chắn sẽ không làm quen với anh ta, luôn theo sát xe phía trước. Kết quả là một chiếc xe màu đỏ không dừng lại, đuôi xe phía trước. Chú ý an toàn đi sư phụ. Cưỡng bức cà xít còn đâm người khác. Lần này toàn bộ trách nhiệm chắc chắn là không chạy được. Nhìn cái xe máy này xem, sau khi lên sẽ bắt đầu liên tục chuyển làn, tự do cắm. Quả nhiên là đẹp trai không quá 3 giây. Nếu không có tai nạn xảy ra 10 lần, hơn 9 lần. Hy vọng mọi người coi đó là lời cảnh báo. Nhìn kỹ xem, chắc là chủ xe của chúng ta ngủ gật rồi. Giây tiếp theo, chiếc xe lao thẳng ra đường. Chủ xe video nhìn chằm chằm vào chiếc xe màu trắng bên phải, để không để chiếc xe màu trắng đổi làn. Hắn càng là lựa chọn tăng tốc vượt xe, trước sau, coi trái coi thường phải. Nói chính là loại người này, thật sự là vừa ăn vừa mất chơi. Người đây không phải là ra đây hại người sao? Phía trước đang kiểm tra lái xe say rượu của nhiên là làm có tội. Chiếc xe bên phải lao lên ngay khi đặt chân ga, kết quả trực tiếp đâm vào cột điện thoại. Đây không phải là tự đầu hàng sao? Một lần nữa cũng khuyên mọi người, lái xe không uống rượu không lái xe. Đừng bao giờ có tâm lý may mắn. Nằm rãnh. Chúng ta chuẩn bị quay đầu. Tình huống này nhất định phải chú ý xe đến từ phía sau, nhưng mà chủ xe liền trực tiếp chuyển qua. Chưa kể sự cố song hoàng có thể quay đầu lại được không? Vậy ít nhất anh cũng phải quan sát chứ. Nhìn kỹ chiếc BMW phía trước. Lúc này phanh rồi, chúng ta xử lý như không nhìn thấy, không có ý chậm lại. Chú ý xe màu đen ở làn đường ngoài cùng bên trái, nhấn dây rắn để chuyển làn liên tục. Chủ xe để tránh, trực tiếp bị hắn đưa vào khu vực dịch vụ. Chúa ơi, thế này cũng quá bá đạo rồi. Chuyển làn theo ý muốn trên đường cao tốc và vẫn ép dây rắn liên tục chuyển làn. May mà xe chúng tôi đều phản ứng kịp thời, nếu không hậu quả sẽ không thể tưởng tượng được. Chú ý xem, đoạn giới thiệu này rất nguy hiểm. Cái này căn bản không nhìn rõ dây thừng còn dài thế này, trực tiếp chiếm hết đường rồi. Tôi thực sự đã bóc một nắm mồ hôi cho các bạn. Đùa với cuộc sống. Xong rồi, bạn phải vui mừng vì tốc độ không nhanh, nếu không hai người định không nhìn thấy mặt trời ngày mai. Xe video chạy bình thường, bên phải xuất hiện một chiếc xe màu trắng, tín hiệu rẽ cũng không gọi, sắp bắt đầu chen chúc về phía chúng ta. Nên nói hay không? Chỉ có kỹ thuật này của bạn còn không bằng bạn gái tôi đâu. Chú ý xem phía trước xảy ra tai nạn, tất cả đều ở đây. Chuyển làn sang phải, chiếc xe màu đen bên phải dừng lại vì lịch sự. Kết quả là bị xe tải lớn phía sau đuổi theo. Còn ngoan của ta, hai chiếc xe tải lớn đang đến. May mắn thay, chủ xe của chúng tôi đã nhìn thấy nó qua gương chiếu hậu. Sang trái một chút, nếu không chủ xe cũng phải xui xẻo. Nhìn xe ba bánh bên trái, vượt đèn đỏ và bắt đầu băng qua đường. Này, ôm giường của anh ấy. Tôi thả đợi 1 phút còn hơn 3 giây. Nhìn chiếc Audi bên phải chuyển hướng, bắt đầu đánh hướng. Chủ xe đã bấm còi nhắc nhở rồi, hắn như không nghe thấy. Ôi, sao lại cứng đầu như vậy? Không có cách nào, vì bạn có tính khí như vậy. Vậy thì phải trả tiền cho sự hào hùng của bạn. Audi hoàn toàn trách nhiệm không chạy được. Chúng ta lái xe bình thường. Nhìn kỹ, bên phải Volkswagen rẽ phải và bắt đầu thay đổi làn đường. Xe đang kết nối an toàn, vận động hỗ trợ. Xem này, chúng ta lái xe bình thường nhé. Xe máy phía sau liên tục bấm còi thúc giục, là dùng xe video để nhường đường. Chủ xe không để ý. Chúng ta đi thẳng bình thường không có vấn đề gì. À, lúc này, xe máy đặt chân ga từ bên trái lên. Sau khi lên thì
ý bắt đầu đổi xe. Vậy chủ xe của chúng ta tự nhiên sẽ không chiều chuộng anh ta. Một chân ga đã vượt qua anh ta, còn phía trước thì sao? Chỉ vì vượt qua anh ta, kết quả là xe máy đã lên đầu. Hắn bắt đầu tăng tốc truy đuổi. Vậy xe video tự nhiên sẽ không cho hắn cơ hội này. Bắt đầu tăng tốc. Ôi, nhà cao tầng đi lên. Chỗ đỗ xe của chúng tôi đã thuộc về lái xe nguy hiểm rồi. Trong xe còn có vợ con. Lái xe trên đường không được dùng chung. Đang chờ đèn giao thông, xe máy lại đuổi theo. Sau khi lên đây, đối mặt với gương chiếu hậu là một bữa đầu ra. Hành động này cũng hoàn toàn kích động video xe ha. Ha ha mẹ. Mẹ ơi, điện thoại của mẹ vẫn còn đây. Chiếc xúc phía trước bên phải chuyển hướng, bắt đầu vượt lưỡi dao. Xe phía trước tránh khẩn cấp, kết quả là mất kiểm soát. Lúc này mọi người nhớ nhé, để tốc độ không cho phép, đừng bao giờ nhấn phanh. Phanh xe ban đêm, chú ý xem phía trước một mảng màu đỏ. Lúc này phải chú ý, nhìn chiếc xe màu trắng bên phải vẫn đang vượt ở đây. Kết quả cứ 2 bước lại bị đuổi theo. Ôi, tôi nói đại ca, tất cả đều đang đạp phanh, nhưng bạn đang tăng tốc. Không phải anh đang tìm rắc rối sao? Chú ý đến chiếc xúc bên trái, chuyển hướng rồi bắt đầu chuyển làn. Chủ xe không phản ứng được, bình thường thẳng. Chú ý xem có một chiếc xe ở ngã tư bên phải, đổi hướng cũng không đánh thì phải khẩn cấp. Chủ xe video cũng không tranh cãi với anh ta, dừng xe lại để anh ta đi trước. Dù sao nhiều một chuyện không bằng ít một chuyện, không cần phải tự gây rắc rối cho mình. Rốt cuộc, tất cả những gì bị trì hoãn đều là thời gian của riêng bạn. Lúc này phía trước có chút tắc đường, chú ý xem anh ta lại bắt đầu không đổi hướng, chuyển làn trực tiếp. Nhưng mà lần này hắn lại không có tốt như vậy ngất đi. Thường đi bên sông làm sao có giày không ướt. Tài xế taxi sẽ không chiều bạn đâu, người ta có thể nghỉ ngơi, phí làm chậm bạn vẫn trả. Bên trái lên một chiếc xe, chuyển hướng và bắt đầu chuyển làn. Ngay sau đó là một cú phanh gấp. Mọi người nói xem chiếc xúc này có trách nhiệm không? Chú ý chiếc BMW bên trái của chúng tôi, tín hiệu rẽ cũng không gọi, cứ như vậy chuyển làn lại đây. Anh ấy sẽ không chậm lại sau khi thay đổi. Thay vào đó, một chân ga bắt đầu đập mạnh. Ôi chúa ơi, đây rõ ràng là dùng chân ga làm phanh. Chúng ta lái xe bình thường, chú ý xem xe phía trước bên trái, không nhìn thì bắt đầu đổi làn liên tục. Chúng tôi cũng không biết anh ta lấy bằng lái xe này như thế nào. Chúng ta đang làm gì vậy? Chúng ta sẽ rẽ phải. Tình huống này nhất định phải chú ý quan sát xe chạy pin phía sau bên phải, nhưng mà chủ xe không thèm nhìn, cứ như vậy mà rẽ vào. Chúng ta lái xe bình thường, chú ý xem chiếc xe màu trắng bên phải đi tốt thì đột nhiên bắt đầu đổi làn. Chúa ơi, sự thay đổi làn đường này cũng rất thái quá, làm cho chủ xe của chúng tôi cũng mất cảnh giác. Xe video cứ đi theo xe chạy pin phía trước, chú ý xem xe chạy pin phía trước đột nhiên di chuyển một chỗ, kết quả là chủ xe bị thiệt hại. Tầm nhìn phía trước hoàn toàn bị xe chạy pin che khuất, cái này căn bản là không kịp phản ứng. Mày nói xem, mày làm gì gần xe thế? Bản thân ngã tư này không có nhiều xe, nhưng chính là trùng hợp như vậy, tốc độ của hai chiếc xe này đều không chậm, cũng là không quan sát, cứ như vậy đâm vào nhau. Súng hơi tắc đường, chú ý xe màu trắng ở làn đường bên phải, bởi vì tốc độ quá nhanh, kết quả là không thể dừng lại. Tất cả đều là người có vấn đề, nếu không bạn chậm lại, khoảng cách an toàn rất quan trọng. Chúng ta lái xe bình thường, chú ý xem bên trái lên một chiếc xe buýt. Theo lý thuyết, sau khi vượt xe xong, nó sẽ trở lại làn đường cũ. Xem xe buýt, tài xế này còn hơn thế nữa, ông già phía trước. Ôi chao, ông già này sẽ không nói cho bạn biết quy tắc. Ngồi trên đó, chúng ta giữ khoảng cách lái xe bình thường, và cột lớn nhỏ đi ra bên phải, bắt đầu tỏ ra thông minh, đặt khoảng cách an toàn của chúng ta là khoảng trống của anh ấy, trực tiếp một cái hướng cắm vào, kết quả vô tình va chạm với xe phía trước. Chủ xe của chúng tôi cũng đạp phanh đến cùng rồi, dừng lại, nếu đạp ít hơn một chút đều là xui xẻo. Loại này tùy ý chuyển làn thật sự là hại người. Chú ý chiếc xe màu trắng này, hoạt động xáo phạm không được mong muốn, bị tai nạn làm hại người khác và làm hại chính mình. Chú ý xem xe bên trái trực tiếp dán mặt vượt xe, vượt qua chúng ta sẽ bắt đầu chậm lại. Điều này có nghĩa là gì? Xe video nhanh chóng chuyển làn, một chân ga đã vượt qua anh ta. Nhìn dáng vẻ của hắn chắc là cố ý, bởi vì phía trước căn bản không có xe. Tôi tưởng chuyện này kết thúc rồi, ai biết được anh ta lại tăng tốc từ bên phải. Bạn nói bạn thật sự vừa ăn vừa thích chơi, thoải mái chứ. Đường cong phía trước nhất định phải giảm tốc độ, không phải nói đường cong nhanh mới là thật sự nhanh. Đường cong nhanh, bạn chỉ có thể lật nhanh thôi. Bạn xem chiếc xe phía trước lật ở đây, bạn nói nó đáng sợ như thế nào vào giữa đêm. May mà chủ xe của chúng tôi không nhanh, nhìn những người trong xe đang bỏ ra ngoài từng người một, nhắc nhở mọi người phải cẩn thận khi đi qua khúc cua. Dù sao đi nữa, an toàn mới là ưu tiên hàng đầu. Chú ý xem xe này tương đối lớn, chủ xe của chúng tôi cũng giữ khoảng cách xe từ từ, nhưng chiếc Audi phía sau có chút không đợi được nữa, tiếp tục bấm còi. Nhìn anh ta kìa, một chân ga liền vọt lên. Kết quả một người không chú ý và xe phía trước bị tông đuôi. Ôi, anh ơi, anh thật sự vừa ăn vừa thích chơi mà. Bạn vội vàng đi làm gì vậy? Bây giờ thoải mái rồi, đây là lỗi của chính anh ta, không phải với chúng tôi. Quan hệ xem, chiếc xe màu trắng bên trái này muốn ca xít, chiếc xe bên phải đặt chân ga lên, xích nữa thì gặp phải rồi, không có cách nào chỉ có thể nhường đường thôi. Kết quả là chiếc xe màu trắng bên trái vẫn chưa vào, hắn lại lên. Bạn nói bạn nhường hết rồi, sao lại đổi ý? Nguồn điện bị ngắt kết nối. Chú ý, chiếc xe phía trước bắt đầu chuyển làn ngay khi phanh. Chủ xe của chúng tôi còn chưa kịp dừng lại đã bị đuổi theo rồi. Chú ý an toàn không?
Video xe trong thời gian dài tốc độ rồi chiếm làn đường vượt. Điều này cũng gây ra sự bất mãn cho xe phía sau. Hắn từ bên phải xông lên liền bắt đầu dán mặt đồi làng. Cậu có bệnh không? Tôi đụng người khác sẽ không vô cớ khó xử. Bạn cứ suy nghĩ đi. Đẩy xe chạy pin bên trái, vượt đèn đỏ và bắt đầu băng qua đường. Bên phải vừa vặn lên một chiếc xe 3 bánh. Em yêu, đây không phải là trò đùa với cuộc sống sao? Cũng may là không có gì to tát cả. Nếu có chuyện gì xảy ra, vậy bạn hối hận không kịp. Lúc này tiểu thư mới biết sau. Tôi đoán là cũng làm cô ấy sợ không nhẹ. Bạn nhìn chiếc xe chạy pin bên trái. Đứa trẻ phía sau đột nhiên rơi xuống. Thời điểm quan trọng, chiếc Volvo của chủ nhân chúng tôi kích hoạt hệ thống tránh khẩn cấp, cứu đứa trẻ cũng tránh được rắc rối cho chủ xe. Chúng ta lái bình thường xem xe bên phải. Người lái xe này đã sẵn sàng để thay đổi làn đường. Điều này hoàn toàn không có điều kiện chuyển làn, thậm chí không đánh lái. Tôi nghĩ không ai quen với anh ta cả. Giờ anh thoải mái chứ? Thật sự là vừa đồ ăn vừa như vậy. Cái xe đó điên rồi, nhân tiện, một kẻ điên. 左侧电瓶车闯着红灯就开始横穿马路，右侧刚好上来一辆三轮车，我的乖乖，你这不是拿生命开玩笑吗？还好是没有什么大碍，如果真出了什么事故，那你后悔都来不及啊！这个时候小姐姐才后知后觉，我估计也是把她吓得不轻啊！你看左侧的电瓶车，后面的小孩子突然掉了下来，危急关头，咱们车主的沃尔沃触发了紧急避让系统，挽救了小孩子，也给车主避免了麻烦。咱们正常行驶，看右侧轿车，这个驾驶是准备变道，这完全就不具备变道的条件，好吧？连个转向也不打，我想是谁都不会惯着他吧。 这下你舒服了吧？真的是又菜又哑。我那个车疯了，我靠！是你是个疯子吗？